the mic and make sure it sound right, boys. Giờ mình đã xong cái phần khung, mình đã lắp ghép những tấm phơm lại thành chiếc xuồng thái. It sound right, boys.
Ok các bạn, bây giờ mình sẽ đem xuống dưới sông, mình sẽ chạy trải nghiệm thử coi nó vận tốc nó có đạt không các bạn, và để coi nó chạy có nhanh không nha các bạn. Mình sẽ trải nghiệm đó. Rồi ok, bây giờ mình bắt đầu xuống sông nha. Mình sẽ chạy thử vài vòng coi nó có cảm giác nó có phê không các bạn. Cái máy thì nó ok các bạn. Cái máy thì nó chạy rất là ngon luôn, mà do cái mình làm chiếc thuyền các bạn, mình làm chiếc xuồng này nè, là nó cái thứ nhất là nó hơi ngắn, cái thứ hai đó là nó chỉ có một lường các bạn, có một lường thôi, với là nó nhẹ quá, mình làm nhẹ quá thì chạy nó bị sóc các bạn, nó nhảy á. Thì bây giờ mình sẽ test chạy một vòng lại nữa thử coi nó sao các bạn, rồi mình sẽ khắc phục lại nha. Bây giờ mình sẽ chạy thử một vòng nữa nha. Cái máy này nó giải nhiệt bằng nước nha các bạn, nhưng mà mình không có xài cái muỗng nước ở ngoài sau chân vịt, mình xài cái ống hút nước vô ở dưới đáy nha. Khi mà mình chạy nhanh đó các bạn thì nước nó sẽ tự vô máy. Chiếc xuồng đợt này mình làm đó các bạn, nó hơi ngắn á, chạy nó nhảy quá các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ khắc phục lại, mình sẽ làm hai lường các bạn. Mình làm hai lường, mình chạy với cái máy này thì ok luôn các bạn, cực kỳ ngon luôn nha. Giờ cưng chạy thử hả Giang? Cưng chạy thử một vòng đi. Cái xuồng này mình làm á các bạn, mình làm không có sắt nha, cho nên là nó rất là nhẹ luôn các bạn. Cái này mà mình khắc phục lại hai lường là chạy là nó đạt lắm các bạn.
mất trễ chân vịt không cao là mất nước. Cái này là mình trải nghiệm thôi các bạn, chứ bây giờ thì cái máy thì nó mạnh, nhưng mà cái xuồng của mình đó là mình chỉ làm có một lường thôi, cho nên là bây giờ là nó nhảy rồi các bạn ơi. Bây giờ mình chạy không được các bạn, bây giờ mình sẽ khắc phục lại cho nó đừng nhảy nha. Thì nếu mà khắc phục lại thì có thể là mình làm giật cấp á, 2 lường nữa các bạn, chứ bây giờ thì nó nhảy rồi, thua rồi các bạn ơi, không lên ra được. Rồi giờ mình kết thúc video tại đây nha. Cảm ơn các bạn đã xem nha, hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha, chào các bạn.